đời là một chuỗi những thử thách. Mỗi thử thách là một cánh cửa. Có những cánh cửa không dành cho bạn, nhưng cũng có những cánh cửa đang chờ bạn bước tới, mở nó ra theo cách của riêng mình. Quý vị và các bạn đang đến với chương trình Cửa Không Cánh. Thưa quý vị, trong chuỗi series chương trình của tháng vừa rồi, chúng ta đã được gặp gỡ với rất nhiều nhân vật khách mời. Có những nhân vật thì công việc của họ chủ yếu là ở trong nhà, như là stylist Thành Nguyễn chẳng hạn. Cũng có những nhân vật thì công việc của họ là phải đi rất là nhiều, như là diễn giả Sơn Lâm. Nhưng mà ngày hôm nay chúng ta sẽ được gặp một nhân vật mà công việc của anh có lúc thì ở lì trong nhà, có lúc thì lại phải đi ra ngoài rất là nhiều. Chào anh Thanh Bình, cảm ơn anh ngày hôm nay đã đến với Cửa Không Cánh của chúng tôi. Xin chào Hương Giang và chào tất cả quý vị khán giả. Chắc hẳn là Hương Giang không cần phải giới thiệu nhiều hơn nữa, bởi vì anh Thanh Bình đã quá nổi tiếng với những hit đình đám trong giới trẻ khoảng thời gian vừa qua. Anh vừa là trưởng của ban nhạc Mr. Pop, lại vừa là thành viên phối khí trong Young Hit Young Beat của chị Mỹ Linh và anh Quân. Đã bắt đầu chương trình hôm nay để mà không khí thoải mái hơn, để cho anh Thanh Bình tỉnh ngủ một chút, thì chúng ta sẽ đến với một phần chơi nho nhỏ anh nhé. Bây giờ thì Hương Giang sẽ phát một vài đoạn nhạc, chỉ có 30 giây thôi, và anh phải đoán được là đó là ca khúc nào. Vâng, xin mời bộ phận kỹ thuật ạ. Đây là một sáng tác của mình, bài Những Giấc Mơ. Và đấy là bản của Hoàng Yến. Ca khúc tiếp theo ạ. Đó là ca khúc nào anh còn nhớ không ạ? Đây là ca khúc Lắng Nghe. Lòng muốn nói câu thương ai giữa đời. Đây là bài Lạc Bờ, là một sản phẩm của anh Huy Tuấn và chị Mỹ Linh. Cảm ơn đời đã cho ta từng sớm mai. Đây là bài Cảm ơn cuộc đời. Còn trong ta bao nhiêu ước nguyện, mình từng viết cho mai sau ta có nhau. Đây là bài hát Yêu Xa của ca sĩ Vũ Cát Tường và cũng là một ca khúc do mình phối khí. Em cũng rất là thích ca khúc này. Thỉnh thoảng lúc nào mà buồn trời mưa mưa chẳng hạn thì em cũng hay mở ca khúc đấy ra nghe. Chứng tỏ là bạn Giang này có tí yêu xa. Như ở Việt Nam mình thì hay gọi mọi người là nhạc sĩ. Nhưng mà em thấy là người viết lời cũng là nhạc sĩ này, người viết nhạc cũng là nhạc sĩ này. Còn công việc của anh lại còn là phối khí nữa. Thì sự khác nhau của nó là như thế nào hả anh? Những người phối khí là họ kèm theo cái chức danh nữa là nhà sản xuất. Phối khí nói chung là một công việc tổng thể, và ở đó yêu cầu cái người làm việc phải hiểu và biết rất là nhiều về các cái tính năng của từng nhạc cụ, sau đó kết hợp nó lại để tạo thành một bản phối tốt. Thế là em biết tại sao một lúc anh chơi được hơn 10 loại nhạc cụ rồi đấy. Anh có thể bật mí cho khán giả của Cửa Không Cánh biết là những cái loại nhạc cụ anh hay chơi là những loại nhạc cụ như thế nào không ạ? Từ hồi bé thì khi mà được học tại trường Nguyễn Đình Chiểu thì đấy cũng là một cái cơ hội rất là tốt để mình có thể biết được nhiều nhạc cụ, tại vì ở đấy xuất phát điểm là đều cho các em học sinh mà có chút năng khiếu được tiếp cận với cả các cái nhạc cụ, thì và hơn nữa là khi mà học nhạc sau đó là chơi trong ban nhạc của trường thì cứ bạn bè với nhau cùng tìm hiểu về các cái nhạc cụ của nhau học. Và sau khi mà lên trường nhạc thì học thêm một số những cái nhạc cụ khác nữa, thì đấy cũng là một cơ hội để mình trải nghiệm thêm những cái nhạc cụ mà mình chưa biết, và nhất là những cái nhạc cụ tổng thể như kiểu piano hoặc là guitar. Xong thì học những thứ khác là rất dễ, tại vì mình có cái tư duy tổng thể là tốt thì mọi thứ nó sẽ dễ dàng hơn. Nhưng mà Hương Giang cũng hơi tò mò một chút anh Bình ạ. Khi mà anh chơi nhạc cụ, mình sờ được phím đàn, dây đàn, nhưng mà máy móc thì sao? Làm thế nào mà mình điều khiển được các máy móc để mình phối khí cho nó thành công? Ví dụ những người như mình làm thì hoàn toàn là phải nhớ các cái phím tắt, hoặc là mình tự cài đặt cho mình những cái phím tắt thành lệnh để mình có thể mình sử dụng. Những người hỗ trợ mình họ đi vắng chẳng hạn, Tức là thay vì là dùng chuột thì mình đặt những cái phím tắt ở trên bàn phím và mình thao tác trên đó. để cho nó trở thành lệnh giống như những cái click của mọi người bình thường.
Thế thì ví dụ như là các cái phần mềm đọc màn hình thì nó có chạy được trên máy tính của anh khi mà anh phối khí không anh? Một vài cái phần mềm thì là chạy được, còn một số cái thì là nó chưa tương thích. Âm nhạc là một cái điều mà là sẽ là một cái đam mê rất là lớn với nhiều những người khiếm thị. Ai đó có thể giúp đỡ cho chúng tôi sản xuất được một cái phần mềm ứng dụng được với cả những cái phần mềm thu âm và phối khí thì nó sẽ là một cái cánh cửa rất là tuyệt vời. Thưa quý vị, khi mà thực hiện series chương trình Cửa Không Cánh thì Hương Giang thấy là công nghệ đúng là đã thay đổi cuộc sống của người khuyết tật rất là nhiều. Nếu như Thành Nguyễn sử dụng điện thoại để mà nói chuyện với những người nghe, với những khách hàng của mình, thì ngày hôm nay chúng ta lại thấy là anh Thanh Bình sử dụng công nghệ để mà thực hiện cái đam mê của mình, đấy là phối khí. Anh Bình ơi, bây giờ thì em sẽ kể ra một vài con số và anh chia sẻ với khán giả những gì mà anh nhớ về những con số đó. 2016 nó có gắn gì với cuộc sống của anh không? Có lẽ là cũng bắt đầu chập chững tuổi trung niên, đâm ra là cũng có thể là cũng là một sự im ắng cho cái khoảng thời gian mình lớn dần. Có đôi khi con đường của chúng ta thì có quá nhiều thành công và ánh sáng, thì cũng có những lúc mình cần chững lại, vừa là để nhìn lại bản thân mình và vừa là để lấy đà cho tương lai, đúng không ạ? Hương Giang thì muốn là đi từ hiện tại cho đến quá khứ để mà quý vị khán giả có thể tìm hiểu thêm về câu chuyện của anh Thanh Bình. Thế còn năm 2015 thì sao hả anh? Năm 2015 là một năm với khá nhiều sản phẩm âm nhạc. Có khi một bài hát của Hoài Lâm đã giành giải bài hát yêu thích của năm 2015. Sao nghe quá đắng cay. Mùa đông anh gặp em cũng là lần anh nhìn thấy được cảm giác ấm áp và sẽ không bao giờ phai. Đêm nay cô đơn theo anh cũng đã muộn rồi, vậy mà sao không tỉnh giấc nói chẳng yêu em. Mùa đông đang dần qua nhưng tình anh vẫn ở đó, vì anh biết anh sẽ chẳng thể ngừng nghĩ đến em. Phải yêu em nhiều bao nhiêu, mong chờ bao nhiêu thì em mới hiểu thấu. Cớ sao em lại vô tâm hững hờ bỏ mặc riêng anh. Nếu như em là cơn mơ mỗi ngày anh mơ, anh chẳng muốn thức giấc, vì anh biết anh không thể quên đi một người anh đã yêu. Và còn ngoài ra thì còn rất là nhiều nữa. Cũng là một năm rất là vui khi mà mình được cùng với cả anh Quân và chị Linh sản xuất cái album cho ca sĩ Nhật Thùy. Chúng ta sẽ tiếp tục với những câu chuyện trong sự nghiệp của anh Thanh Bình. Năm 2014, em tin chắc rằng đây là một dấu mốc mà anh rất là nhớ. Sự kiện mình bắt đầu chính thức được chơi trong ban nhạc Anh Em của anh Quân, của chị Linh cũng như là của tất cả mọi người, và đấy là cũng là một cái điều rất là hạnh phúc với một cái người và trước đây đã từng rất là thần tượng các anh chị. Mà trước cái chương trình Sao Em Hẹn năm 2014 thì anh Quân đã gọi điện cho mình và nói muốn mình vào đánh cùng với cả ban nhạc Anh Em cho cả một chương trình Sao Mai kéo dài hơn 2 tháng. 2014 cũng là một năm mà ca khúc Tình Yêu Màu Nắng gặt hái được khá nhiều những cái giải thưởng trong năm đó, như là giải cống hiến. Vâng, đây chính là câu chuyện mà em muốn nói đến. Trong năm 2014, năm 2015 và cho đến bây giờ thì ca khúc Tình Yêu Màu Nắng vẫn là một trong những ca khúc được mọi người rất là yêu thích. Không chỉ là về phần lời không mà còn cả về phần hòa âm phối khí nữa. Không biết là quý vị có sẵn lòng nghe anh Thanh Bình chơi lại ca khúc này một lần nữa được không ạ? Thôi em hát nhá, thì anh chơi đàn để Hương Giang hát thử xem nó như thế nào được không ạ? Chuẩn luôn. Nhưng mà mọi người chỉ để ý cái phần nhạc thôi nhá, có thể bỏ qua phần lời ạ.
mây trắng, bên anh ngân quên mãi chẳng rơi. Và khi gọi anh là mưa, chẳng thể gần lại được nữa, anh mang ấm áp đi xa. Và để giờ mình em lại bơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi vơi. Mình giữa đất trời nơi nào xa xôi, màn đêm tối ai dần lối em để gần anh mãi. Và em muốn biết nơi trái tim vẫn nhớ thương âm thầm bao lâu nay, sẽ mang đến cho mình ước mơ về hạnh phúc ấy, hay là nỗi xót xa có hay. Và tình yêu em luôn bao la, rồi sẽ đến một ngày em chợt nhận ra tình ta như đóa hoa đợi khi nắng mai. Khi đôi môi lại gian dối, tình ta chẳng phải nhòa. Cảm ơn quý vị, cảm ơn Thanh Bình rất là nhiều. Xin lỗi chị Đoàn Thị Trang nếu như mà em có chậm hay hát nhầm lời ca khúc này. Vừa rồi là năm 2014 với những thành công mà ai cũng biết. Thế còn năm 2012 thì sao ấy? Cũng là một năm với khá nhiều những sản phẩm hay ho, cùng với ca sĩ Anh Khang trước đây khi mà còn ở Việt Nam thì là một người bạn khá là thân với tôi. Và là hai anh em cũng rất là mê theo kiểu cùng có một cái thích thú với cả cái sự kết hợp giữa nhạc điện tử và nhạc truyền thống. Ví dụ như là bài Ngày Xưa Em Đến. Ngày xưa em đến như một cơn gió, rồi trao tình yêu với ngàn lời hứa, rằng ngày mai đôi ta gần nhau mãi sẽ không rời. Trong anh giờ phút ấy in hình bóng em, rồi những năm tháng êm đềm hạnh phúc vượt qua thật nhanh không kịp tay với. Giờ chỉ còn nhau thương trong những giấc mơ xa vời, và trong anh giờ đây chỉ còn nỗi nhớ. Không biết mai này đây khi bước trên đường quên, liệu mình có gặp nhau như ngày xưa khi đông về. Nhẹ nhàng anh sẽ hát những bài hát viết tặng riêng em, anh vẫn còn yêu em nhiều lắm người ơi. Năm tháng kia thật lâu, hình bóng em giờ đâu, ngọt ngào với đậm sâu mơ về em những đêm sâu. Dù chỉ là một thoáng nhớ về anh thôi người nghe, tình này anh sẽ mãi trao về em như ngày xưa. Không biết mai này đây khi bước trên đường quên, liệu mình có gặp nhau như ngày xưa khi đông về. Nhẹ nhàng anh sẽ hát những bài hát viết tặng riêng em, anh vẫn còn yêu em nhiều lắm người ơi. Năm tháng em thật lâu, hình bóng em giờ đâu, ngọt ngào với đậm sâu mơ về em những đêm sâu. Dù chỉ là một thoáng nhớ về anh thôi người nhé, tình này anh sẽ mãi trao về em như ngày xưa. Yeah. Oh. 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 Khi mà em đi nói chuyện với ban nhạc của anh mình, mọi người cứ bảo là anh có cái phong cách biểu diễn trông rất là nghệ sĩ. Một người khiếm thị muốn hòa nhập được với cộng đồng thì điều đầu tiên là mình phải giống họ, đấy là bắt buộc. Những cái cảm xúc trong khi chơi hoặc là những cái động tác trên sân khấu nó cũng là một cái sự kích thích cho cái âm thanh nó đỡ bị nhàm chán. Hơn nữa là mình lại là cái người chơi live, nên cái việc mà phong cách đấy là một cái việc rất là quan trọng, và mình nghĩ là mình đã cố gắng tập tành, kể cả tập nhảy rồi tập. Wow, tập nhảy ạ? Có cả nhảy luôn. Tập nhảy rồi tập những cái động tác đi lên đi xuống, ví dụ như thế, hoặc là
lắc người. Thưa quý vị có thể thấy là để mà một người nghệ sĩ bước lên sân khấu, không kể là họ là người khiếm thị hay là người không khuyết tật, thì họ đều phải rèn luyện những kỹ năng mà đưa tới cho khán giả những màn trình diễn đẹp mắt nhất và hấp dẫn nhất. Nếu như mà quý vị có đi xem anh Thanh Bình biểu diễn chẳng hạn, thì làm thế nào mà để anh nhận biết được mọi người đang cổ vũ cho anh ạ? Khi mà mình lên sân khấu ấy, những lúc nào mà mình cảm thấy ngại nhất ấy, thì tự nhiên mình lại nghĩ giống như ở trong tâm có ai nói với mình là mình chơi hay lắm đấy, kiểu như thế, tức là hoặc là mình diễn tốt đấy, tức là để mình cảm thấy tự tin hơn khi mà đứng trước nhiều nghìn khán giả như thế. Wow. Thế nếu như mà bọn em đi cùng anh Thanh Bình xong rồi khán giả vỗ tay, xong rồi Bình ơi, Bình đàn hay lắm đấy, nó có làm anh phân tâm không? Và điều đấy chỉ làm cho nghệ sĩ thêm phấn khích. Nếu như khán giả không nói thế mà mình còn tưởng tượng là như thế. Vâng, đấy cũng là một cách để mà chúng ta khi mà đi cổ vũ cho Thanh Bình ạ, mọi người hãy hô to những gì mà mọi người muốn nói, để mà những người nghệ sĩ trên sân khấu có thể là họ không cảm nhận được bằng thị giác nhưng họ có thể cảm nhận được bằng trái tim của mình. Anh khi mà anh đi với cả band của mình ấy, có bao giờ mà mọi người quên mất là người khiếm thị không? Rất nhiều, ví dụ như là trong những cái lần mà mọi người thu thanh ở tại phòng thu, thì khi mà phát bài để thu thì mọi người cũng rất là tự nhiên phát bài cho mình giống như người bình thường. Phát bản nhạc cho anh đấy. Phát bản nhạc cho mình như người bình thường. Có những lần đi uống cùng cả mọi người và khi taxi đến thì là mọi người cứ đứng dậy và đi một cách tự nhiên. Mình thấy rất là vui, tại vì cái quan trọng nhất của những cái người khiếm thị như mình với khi mà giao tiếp với xã hội chính là việc mà tuyệt vời nhất khi mà họ không coi, tức là mình mà là người khiếm thị, hoặc là họ cảm giác nó không bị tức là kiêu mang hay là không bị một cách nó thái quá. Mình thì mình cảm thấy vô cùng hạnh phúc với cái điều đó. Bản thân Hương Giang cảm nhận đó mới chính là hòa nhập, đúng không anh? Chính xác. Đấy là những cái câu chuyện của ngày hôm nay. Đó là câu chuyện của một Thanh Bình đã thành công. Thế còn anh, những cái bước đầu tiên khi anh đi, em muốn nhắc lại dấu mốc 2009. Năm đầu tiên khi mà bắt đầu vào sản xuất âm nhạc, cuối năm 2008 thì là mình mới bắt đầu lắp phòng thu và chính thức có được một phòng thu riêng. Wow. Và năm đó thì là mình mới có 19 tuổi. Cũng rất là may mắn khi mà được có gia đình hỗ trợ rất là nhiều trong những cái bước đi của mình. Em nhớ là 2009 anh có tham gia một cuộc thi. Trước đó thì rất là mê chương trình Bài hát Việt, tại vì đó là một trong những cái chương trình mình có thể dùng tạm gọi là chính luận về âm nhạc nhất. Năm 2009 thì là mình đã gửi ca khúc Những Giấc Mơ, và ca khúc đấy đã rất may mắn giành được 2 giải thưởng của năm, đấy là giải nhạc sĩ ấn tượng và nhạc sĩ triển vọng. Thưa quý vị, 19 tuổi với một phòng thu riêng và một giải thưởng âm nhạc uy tín, đó là những gì mà Thanh Bình đã đạt được. Nhưng mà để có được một cái bước đi, một cái bước chuyển mình đấy, thì dấu mốc năm 2005 em tin đó là một dấu mốc anh không thể nào quên được, đúng không anh? Đúng, chính xác. Học đến lớp 7, chưa xin nghỉ học. Và cũng chỉ làm một động tác là gửi một cái đơn sang bên trường nhạc năm nay tôi có thi. Và duy nhất chỉ có 3 tuần ôn. Sau khi nghỉ hè, hồi đấy thì cũng mải chơi. Nên là bố mẹ mà cho tiền đi học thì lại toàn đi chơi. Đấy, thì 10 ngày cuối cùng thì mới được gặp được giáo viên và ôn trong 10 ngày. Chỉ 10 ngày? Chỉ 10 ngày trước khi thi. Anh ơi, 10 ngày mà thi đỗ thủ khoa nhạc viện hả anh? Không, nhưng mà rất là may mắn là trước khi mà ở trường thì là mình cũng đã được học mấy năm. Đúng là mỗi người sẽ có một cách để theo đuổi ước mơ của riêng mình, đúng không quý vị? Có những người thì họ chờ cho đến khi mà mọi thứ chín muồi rồi mình mới đi theo cái con đường mà mình đã chọn. Cũng có người thì họ phải lập tức đi theo đuổi cái đam mê của mình, bởi vì có thể lúc đó mình còn trẻ anh nhỉ. Tuổi trẻ thì lúc nào cũng có quyền được thử này, có quyền được liều lĩnh, và lúc nào nó cũng sẽ đam mê, cảm xúc cũng sẽ nhiều hơn. Dạ. Thế thì khi mà vào nhạc viện anh học loại nhạc cụ gì ạ? Lúc đấy thì là mình thi vào là thi khoa dân tộc hoặc là nhị, chứ cũng chưa phải là lúc chuyển sang không nhạc gia. Khi mà vào phòng thi môn phụ thì thầy vừa mới đánh đàn lên phát thì là mình có rất là có cái may mắn là mình có sẵn cái thanh mẫu ở trong người. Và khi thầy đánh đàn lên phát thì là mình đọc luôn, thì là thầy cũng hơi giật mình, sau đó gọi đứng gần vào đàn và đánh cho mình nghe thử 1 nốt, 2 nốt, 3 nốt chồng với nhau, 4 nốt. Wow. Thế xong khi đó mà khi thầy thử xong rồi thì thầy bảo là thôi em không cần phải thi nữa. Và em có muốn học lên dây đàn piano không, thì khi mà vào trường thì đến đây gặp thầy. Và sau khi vào trường học 1 năm
nhạc cụ dân tộc thì cũng có thể là vì cái đam mê nhạc nhẹ trong mình cũng lớn. Thứ hai nữa là một lý do quan trọng là mình đã nhìn thấy rất nhiều gương các anh chị đã tốt nghiệp nhạc cụ dân tộc nhưng không có nhiều đất. Và đấy chính là một cái cơ sở để cho mình quyết định nghỉ khóa dân tộc. Và sau đấy 1 năm thì là mình đã thi sang khoa Accords Guitar nhạc gia. Đấy là mình lại phải thi lại đấy. Mình thi lại từ đầu như mới. Wow. Một nhạc cụ khác hẳn. Đúng là cái chặng đường theo đuổi ước mơ của anh nó rất là gian nan. Và thưa quý vị, người ta thường nói là phía sau sự thành công của một người đàn ông là một người phụ nữ. Nhưng mà Hương Giang thấy là câu chuyện của anh Thanh Bình thì phía sau sự thành công của anh lại là một người đàn ông ạ. 13 năm khi mà anh mình bắt đầu từ hết cấp 3 và từ Vân Đồn lên để học ở Bách Khoa. Lúc đấy thì là chúng tôi như những người đam mê đơn thuần, có nghĩa là chỉ là mình thích thôi, còn mình cũng chẳng hiểu đường hướng nó ra làm sao và mình phải bắt đầu như thế nào. Thì họ cũng rất là may mắn là tại vì anh mình cũng là cái người mà hiểu về công nghệ, là ví dụ muốn update những cái thứ này nọ thì nó cũng rất là nhanh, vì đấy cũng là một cái sự thuận lợi rất là lớn khi mà để hai anh em tiếp cận với cả cái công việc sản xuất này. Hơn nữa thì cái cũng là người đã đồng hành với cả mình trong tất cả những cái sự kiện lớn nhỏ trong cuộc đời. Đó cũng là một cái mấu chốt rất quan trọng để khiến cho mình cảm thấy tự tin và làm được mọi việc. Thế thì những dự định sắp tới trong tương lai của anh như thế nào? Anh có thể chia sẻ cho quý vị khán giả của Tiếng Không Cánh được biết không ạ? Trong nửa đầu năm nay thì là mình sẽ ra một cái đĩa nhạc không lời đầu tiên. Cái ấp ủ của mình rất là lâu rồi và bây giờ thì mình mới có thể có đủ điều kiện để làm được cái điều đó. Đến cuối năm thì là mình sẽ ra tiếp một cái đĩa nữa, nhưng là đĩa ca khúc. 1 năm mà ra đĩa 2 đĩa liền. Với tất cả mọi người thì mỗi 1 năm qua đi thì chắc chắn là sẽ đem theo rất là nhiều dự định, và tôi cũng là những người như vậy với rất nhiều dự định, ví dụ như là có thể lấy vợ, có thể mua nhà. Nếu mà bây giờ để được nói là điều mà anh có lớn nhất trong thời điểm hiện tại thì đó sẽ là gì hả anh? Không biết với mọi người như nào nhưng với mình thì chắc chắn là mối quan hệ. Người ta bảo là tài sản lớn nhất của con người là chính là bạn bè và gia đình, và mình luôn tự hào với điều đó. Và ngày hôm nay trong chương trình Cửa Không Cánh thì một trong những mối quan hệ lớn nhất của anh Thanh Bình đã gửi một món quà đến đây, và Hương Giang xin phép được là cầu nối để gửi món quà này đến anh ạ. Đây ạ, em gửi anh. Diện tích thì hơi to nhưng mà giá trị thì nhỏ nhỏ xinh xinh ạ. Anh có thể đọc lên cho quý vị khán giả cùng biết không anh? Giấc mơ và bàn tay. Ôi hay quá. Bàn tay chạm vào cánh cửa, chạm vào giấc mơ. Bàn tay mở ra cánh cửa, mở ra ước mơ. Bàn tay mang đến thế giới này những giấc mơ có thật. Ở dưới này có thông gì này? Hoàng Văn Lý. Anh có nhớ ra ai không anh? Nhân nói chuyện về người chủ sở hữu của món quà này thì cách đây 2 năm trước tôi cùng với cả anh Lý đã viết cái ca khúc Cảm Ơn Cuộc Đời cho series về chương trình Cảm Ơn Cuộc Đời của VTV. Thế thì tại sao ngày hôm nay lại không cộng tác anh nhỉ? Bây giờ mình có thơ rồi, mình có đàn ở đây rồi. Hay là mình phối thử một đoạn nhạc ngẫu hứng nào đấy đi, được không anh? Làm một đoạn nhạc nào đó. Vâng, em sẽ xin phép cầm cho anh cái này ạ. Đây. Ok. Em sẽ cầm cho anh cái này và đàn thì ở bên cạnh ạ. Bây giờ mình sẽ thử một đoạn nhạc luôn nhé.
này. Và không biết anh Hoàng Lý có đang xem chương trình ngày hôm nay không ạ? Bởi vì bây giờ thì chúng ta có nhạc rồi, biết đâu tối nay về hoàn thành nốt lời, đó là cho đời một ca khúc mới luôn, đúng không anh? Rất hy vọng là như thế. Cái phần ngẫu hứng vừa rồi, cái cảm nhận thực sự là rất là vui của tôi cũng khi mà được tham gia chương trình. Thưa quý vị, nơi nào có ý chí, nơi đó có con đường. Đó là điều mà bản thân Hương Giang và Hương Giang tin chắc rằng quý vị cũng đã cảm nhận được mạnh mẽ sau những câu chuyện mà nhân vật khách mời ngày hôm nay đã chia sẻ đối với chúng ta. Không kể chúng ta là người khuyết tật hay không khuyết tật, mỗi người đều có quyền được mơ ước và được quyền được theo đuổi ước mơ của mình. Và vì sao chúng ta không mạnh mẽ để vươn tới ước mơ đó? Biết đâu đấy một ngày nào đó chúng ta có thể hoàn thành được những gì mà chúng ta vốn tưởng chừng như nó chỉ là giấc mơ, như câu chuyện của nhân vật khách mời ngày hôm nay, đúng không ạ? Một lần nữa cảm ơn quý vị đã đón xem chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình Cửa Không Cánh sau.